Bạn có bao giờ tự hỏi tại sao mình lại hành xử theo một cách nhất định, hoặc tại sao bạn luôn gặp phải những tình huống lặp đi lặp lại trong cuộc sống không? Có thể bạn đã thử nhiều cách để thay đổi nhưng kết quả vẫn như cũ. Hãy tưởng tượng nếu một phần trong số đó có thể được giải mã chỉ bằng cách nhìn vào con số cuối cùng của năm sinh của bạn. Nghe thật khó tin, đúng không? Nhưng theo một quan điểm thú vị dựa trên triết lý Phật giáo, con số cuối cùng trong năm sinh của bạn thực sự mang ý nghĩa quan trọng về tính cách và hành trình tâm linh mà bạn có thể không ngờ đến. Nếu bạn xem đến cuối video này, bạn sẽ khám phá ra những giá trị sâu sắc mà con số này đang gửi gắm. Đó có thể là chìa khóa giúp bạn hiểu rõ hơn về bản thân, từ đó mở ra những hướng đi tích cực hơn trong cuộc sống. Bạn sẽ tránh được những rắc rối không đáng có, những xung đột nội tâm, và đặc biệt là học cách giải quyết những tình huống khó khăn mà bạn thường xuyên gặp phải. Hãy cùng khám phá ý nghĩa đặc biệt của từng con số và xem chúng phản ánh gì về bạn. Đừng bỏ lỡ, bởi mỗi con số đều mang đến một bài học riêng và chúng có thể thay đổi cách bạn nhìn nhận cuộc sống này. Đừng quên để lại bình luận và chia sẻ cảm nhận của bạn về video này nhé. Chữ số 0, tiềm năng vô hạn và sự hoàn thiện. Chữ số 0, mặc dù đôi khi bị xem như không có giá trị theo quan điểm số học thông thường, lại mang một ý nghĩa rất đặc biệt trong triết lý Phật giáo. Nó biểu trưng cho sự hoàn thiện, tiềm năng vô hạn và sự kết nối với vũ trụ. Những người có năm sinh kết thúc bằng số 0 thường có khả năng lớn để phát triển toàn diện về mặt tinh thần. Họ có tiềm năng tìm ra con đường dẫn đến giác ngộ nếu biết khai thác tiềm năng đó. Vậy điều này có ý nghĩa gì trong đời sống hàng ngày của bạn? Người mang chữ số 0 thường có khả năng thích ứng tốt với hoàn cảnh và không ngại thay đổi. Nhưng đôi khi, họ lại dễ rơi vào tình trạng mất phương hướng, bởi sự tiềm năng vô hạn cũng có thể làm cho họ không biết nên bắt đầu từ đâu. Để tránh tình trạng này, hãy luôn nhớ rằng bạn có thể không cần phải hoàn hảo, nhưng việc không ngừng phát triển là điều quan trọng. Hãy comment dưới video này nếu bạn cảm thấy mình thuộc nhóm người số 0 và bạn đã từng trải qua những cảm giác tương tự nhé. Chữ số 1, độc lập và lãnh đạo. Nếu con số cuối cùng trong năm sinh của bạn là 1, bạn có thể sẽ nhận thấy mình có xu hướng làm việc độc lập và thường được xem như một người lãnh đạo. Chữ số 1 đại diện cho sự mạnh mẽ, tự chủ và khả năng tự quyết định. Những người sinh ra với số cuối 1 thường có khả năng tổ chức và định hướng tốt, dễ dàng thu hút sự chú ý và lòng tin từ người khác. Tuy nhiên, mặt trái của việc luôn muốn đứng đầu chính là cảm giác cô đơn và áp lực. Nhiều người số 1 phải đối mặt với cảm giác rằng họ luôn phải gánh vác trách nhiệm, và điều này có thể gây căng thẳng trong cuộc sống. Nếu bạn không biết cách chia sẻ gánh nặng, bạn có thể cảm thấy như mình bị nghẹn giữa những yêu cầu và kỳ vọng. Hãy học cách tin tưởng và dựa vào người khác khi cần. Nếu bạn cảm thấy mình thuộc nhóm số 1, hãy chia sẻ với mọi người trong phần bình luận cách mà bạn vượt qua những áp lực này nhé. Chữ số 2, hòa hợp và hợp tác. Người mang chữ số cuối là 2 thường có khả năng hòa hợp với mọi người xung quanh và thích hợp làm việc trong nhóm. Con số này biểu trưng cho sự cân bằng, tình yêu và sự hòa hợp. Nếu bạn thuộc nhóm này, có lẽ bạn là người dễ cảm thông và có khả năng giải quyết xung đột một cách khéo léo. Tuy nhiên, bạn cũng có thể gặp khó khăn khi phải đứng lên bảo vệ quan điểm cá nhân, bởi bạn luôn cố gắng giữ hòa khí và không muốn xung đột. Điều này có thể khiến bạn cảm thấy bị lấn át trong nhiều tình huống. Lời khuyên cho bạn là hãy học cách nói ra quan điểm của mình một cách cương quyết nhưng không gây tổn thương cho người khác. Đó là cách để bạn không bị cuốn vào mâu thuẫn nội tâm và vẫn giữ được hòa bình trong các mối quan hệ. Chữ số 3, sáng tạo và giao tiếp. Chữ số 3 được biết đến với tính sáng tạo và khả năng giao tiếp vượt trội. Những người có năm sinh kết thúc bằng 3 thường có tài năng nghệ thuật và khả năng biểu đạt cảm xúc thông qua ngôn từ. Họ có thể truyền cảm hứng cho người khác qua những gì họ nói và làm. Tuy nhiên, điểm yếu của nhóm người này là đôi khi họ dễ bị phân tâm hoặc không tập trung vào mục tiêu chính. Nếu bạn thuộc nhóm này, bạn cần học cách kiểm soát và tập trung năng lượng của mình để đạt được kết quả mong muốn. Hãy thử nhìn lại cuộc sống của mình và xem liệu có phải bạn đã bỏ lỡ nhiều cơ hội vì không kiên định với mục tiêu không. Nếu bạn thấy điều này đúng,
hãy bấm like và chia sẻ trải nghiệm của bạn với chúng tôi nhé. Chữ số 4, thực tế và ổn định. Những người có số cuối là 4 thường là những người rất thực tế và ổn định. Họ không dễ bị ảnh hưởng bởi cảm xúc và có khả năng đối mặt với khó khăn một cách tỉnh táo. Chữ số 4 đại diện cho nền tảng vững chắc, tư duy logic và tính thực dụng. Tuy nhiên, đôi khi người mang số 4 có thể trở nên quá bảo thủ và không sẵn sàng thay đổi. Sự an toàn mà họ theo đuổi có thể khiến họ bỏ lỡ nhiều cơ hội trong cuộc sống. Nếu bạn là người thuộc nhóm này, hãy thử mở lòng hơn với những điều mới mẻ. Bạn sẽ thấy cuộc sống trở nên phong phú và thú vị hơn rất nhiều. Nếu bạn đã từng trải qua những tình huống tương tự, hãy bình luận phía dưới và cho chúng tôi biết nhé. Chữ số 5, tự do và phiêu lưu. Người mang số cuối là 5 thường có xu hướng tìm kiếm sự tự do và yêu thích những chuyến phiêu lưu. Bạn có thể thấy họ luôn không ngừng di chuyển, khám phá và tìm kiếm những điều mới mẻ. Số 5 đại diện cho sự thay đổi, thích ứng nhanh và tinh thần mạo hiểm. Điểm yếu của nhóm này là họ dễ trở nên không kiên định và thường xuyên thay đổi quyết định. Điều này đôi khi làm người khác khó theo kịp và có thể gây ra những mâu thuẫn không đáng có. Chữ số 6, trách nhiệm và tình yêu thương. Những người sinh ra với số cuối cùng là 6 thường có tính cách ấm áp, tình cảm và mang nhiều trách nhiệm. Họ luôn sẵn lòng giúp đỡ người khác và đóng vai trò như người bảo vệ trong gia đình hoặc nhóm bạn bè. Con số 6 đại diện cho sự hy sinh, lòng nhân ái và khả năng chăm sóc người khác. Những người này có xu hướng đặt gia đình, bạn bè lên hàng đầu và luôn tìm cách làm mọi người xung quanh hạnh phúc. Tuy nhiên, cũng chính vì luôn chú trọng đến người khác mà người thuộc nhóm số 6 thường bỏ quên bản thân. Họ dễ bị căng thẳng khi phải gánh vác quá nhiều trách nhiệm, và nếu không biết cách cân bằng, họ có thể cảm thấy kiệt sức. Nếu bạn thuộc nhóm này, hãy nhớ rằng đôi khi bạn cần đặt mình lên hàng đầu để có đủ năng lượng tiếp tục chăm sóc cho người khác. Hãy chia sẻ cảm nhận của bạn về điều này trong phần bình luận và đừng quên ấn thích video nếu bạn cảm thấy mình thuộc nhóm số 6 đầy tình cảm này. Chữ số 7, suy tư và triết lý. Số 7 đại diện cho những người mang tư duy sâu sắc, yêu thích việc tìm hiểu ý nghĩa sâu xa của cuộc sống. Nếu bạn có năm sinh kết thúc bằng số 7, bạn có thể là người sống nội tâm, luôn suy ngẫm và phân tích những gì xảy ra xung quanh mình. Những người thuộc nhóm số 7 thường có xu hướng tìm kiếm tri thức và sự thật. Họ thích dành thời gian suy tư về các vấn đề triết lý và tâm linh. Mặc dù có sự nhạy bén về mặt trí tuệ, người mang số 7 có thể cảm thấy cô độc hoặc khó kết nối với người khác, bởi họ thường chọn cách sống khép kín. Sự tập trung vào thế giới nội tâm của họ đôi khi khiến họ trở nên xa cách và khó hiểu trong mắt người khác. Nếu bạn là người thuộc nhóm này, hãy học cách chia sẻ suy nghĩ của mình với mọi người xung quanh để tránh cảm giác lạc lõng. Nếu bạn cảm thấy điều này đúng với bạn, hãy comment và chia sẻ về hành trình tìm kiếm tri thức và sự thật của bạn trong cuộc sống nhé. Chữ số 8, thành công và tham vọng. Những người mang số cuối là 8 thường có tham vọng lớn và không ngại theo đuổi thành công. Số 8 là con số của sự giàu có, quyền lực và sự kiên định. Những người thuộc nhóm này thường rất quyết tâm và không ngại đối mặt với thử thách để đạt được mục tiêu. Họ có khả năng lãnh đạo bẩm sinh và thường được người khác kính trọng vì sự kiên trì và nỗ lực của mình. Tuy nhiên, sự tập trung quá mức vào mục tiêu vật chất có thể khiến người mang số 8 gặp phải những khó khăn trong cuộc sống cá nhân. Họ có thể bị cuốn vào guồng quay của công việc và tiền bạc, quên đi những giá trị tinh thần và tình cảm. Nếu bạn cảm thấy mình thuộc nhóm này, hãy nhớ rằng thành công không chỉ đo bằng vật chất mà còn bằng những giá trị tinh thần và sự cân bằng trong cuộc sống. Hãy bấm thích video nếu bạn đang theo đuổi những mục tiêu lớn và đừng quên bình luận về cách bạn cân bằng giữa công việc và cuộc sống. Chữ số 9, nhân đạo và lý tưởng. Chữ số 9 biểu trưng cho những người có tầm nhìn xa, luôn hướng đến những lý tưởng lớn lao và mang tinh thần nhân đạo. Những người sinh ra với số cuối là 9 thường có tấm lòng bao dung, mong muốn làm điều tốt cho xã hội và thường tham gia vào các hoạt động từ thiện, giúp đỡ cộng đồng. Họ có khả năng kết nối với mọi người và dễ dàng hiểu được cảm xúc của người khác. Tuy nhiên,
Đôi khi người thuộc nhóm số 9 có thể bị mắc kẹt trong chính lý tưởng của mình. Họ có thể quá tập trung vào việc làm điều tốt đến mức quên đi những nhu cầu cá nhân hoặc không thực tế trong cách tiếp cận cuộc sống. Điều quan trọng là người số 9 cần học cách cân bằng giữa lý tưởng và thực tế để tránh bị thất vọng hoặc kiệt sức. Nếu bạn thuộc nhóm số 9, hãy chia sẻ với chúng tôi những trải nghiệm khi theo đuổi lý tưởng của mình. Và đừng quên để lại bình luận về cách bạn đã học cách cân bằng giữa việc làm điều tốt và chăm sóc bản thân nhé. Cuộc đời mỗi người được hình thành từ rất nhiều yếu tố, và một trong những yếu tố thú vị mà chúng ta có thể khám phá là con số cuối cùng của năm sinh. Mặc dù không phải tất cả mọi điều đều có thể được giải thích bằng số học, nhưng việc hiểu rõ hơn về tính cách và hành trình của bản thân thông qua con số này có thể mở ra những góc nhìn mới về cuộc sống. Bạn đã tìm thấy sự kết nối nào với con số cuối cùng của năm sinh của mình chưa? Dù bạn thuộc nhóm nào, hãy nhớ rằng mỗi con số đều mang theo những bài học và ý nghĩa riêng. Điều quan trọng là chúng ta biết tận dụng những ưu điểm và đối mặt với những thử thách mà cuộc sống mang lại. Nếu bạn thấy video này hữu ích, đừng ngần ngại để lại bình luận về trải nghiệm của bạn và ấn like để ủng hộ chúng tôi. Cảm ơn bạn đã xem đến đây, và đừng quên chia sẻ video này với bạn bè của mình để cùng nhau khám phá thêm về con số cuối cùng trong năm sinh nhé.